Optimistic outlook for Vietnam's economic prospects. And in our crosstalk, Vietnam's progress in simplifying business conditions. Hello there and welcome to another edition of BizLine here on VTV International. You're with me, Hoàng Hằng, and let's now take a look at some economic highlights over the past week. A number of international organizations had made positive forecasts on economic and credit prospects in Vietnam. Fitch Rating noted that the financial environment in Vietnam remains attractive for foreign credit institutions, despite divestments from foreign banks in the past 2 years. Fitch forecasts that foreign banks will continue to join Vietnam's market through the establishment of 100% foreign-owned branches. Credit rating agencies Moody's has upgraded Vietnam's rating from B1 to Ba3. The agency explained that a long average maturity of government bonds and a diminishing reliance on foreign currency debt pointed to a stable and gradually moderating government debt burden. Vietnam's GDP growth forecast for 2018 to 2022 is about 6.4%. ANZ said that Vietnam will have strong GDP growth at 6.8% this year and 7% next year. It believes the long-term prospects of Vietnam is influenced by a qualified workforce and benefits from free trade agreements. As there are currently 5,000 containers of imported scrap idle at seaports, causing overcrowdings and risks of environmental pollution, Minister of Industry and Trade Trần Tuấn Anh has issued a directive and assigned units to strengthen government's management of scrap import activities. The ministry has issued a circular to suspend temporary import for re-export for some types of scrap and will report to the Prime Minister on measures to strictly manage transit activities under the goods transit agreements which Vietnam signed with other countries. A delegation led by Minister of Agriculture and Rural Development Nguyễn Xuân Cường had a working session with Bình Định Province on Monday to implement some of the tasks of the Fisheries Law of 2017 and respond to the European Commission's or EC warnings against illegal fishing. Minister Nguyễn Xuân Cường asked Bình Định Province and other central coastal provinces to further promote the education of fishermen and seafood exporters about Directive 45 and Fisheries Law 2017. The fishing fleets need to be regulated and reorganized towards sustainable and responsible methods. Ship owners are requested to commit to not violating fishery laws. Functional forces shall be strengthened to inspect 100% of vessels coming in and out of the docks, while traceability needs to be ensured. An additional 2,000 tons of Longans, which is equivalent to 100 containers, will be exported to China. This was announced on Tuesday by the Sơn La provincial authorities. Previously, Song Ma district in northern Sơn La province exported 40 tons of Longans to China. This is the first batch of Longans to have been officially shipped to China by Cánh Đồng Vàng or Golden Farm Limited Company and Thanh Tùng Sơn La Limited Company. After several years of using advanced technology to cultivate Longans according to VietGap standards, Song Ma Longans now meet the strict requirements of the export market. This year's Song Ma Longan output is estimated to be around 40,000 tons. The National Salary Council held its third meeting to discuss raising regional minimum wages in 2019 on August the 13th. After intense debate and a vote, the increased rate was set at 5.3%. The rate equals to an average of 175,000 Vietnam dong or $7.74 per month. The National Wage Council will seek the government's approval. Once the 5.3% increase rate is approved by the government, it will directly affect 19 million workers in the entire country. The rapid growth of the minimum wage fulfills 93% of the minimum living standards and is expected to meet about 96% of the minimum living standards of workers in 2019.
After more than 2 years of gathering public opinion and 4 amendments, the latest draft of Decree 86 on transport business conditions had been submitted to the Prime Minister for consideration and approval. According to the draft, app-based taxis will not have to attach the light box or a fixed taxi on the roof of the car. Instead, the app-based taxi's badge should be listed to distinguish it from paper contract cars. The new draft added the concept of transport business, which means that if the business directly performs activities such as operating cars, driving and pricing, either with or without using applications, they will be considered as a transport business. If they only provide software application services to other transportation businesses, they shall be considered technology service providers. Those are some business highlights over the past week. Up next in our crosstalk, we will take a look at how far Vietnam has gone in simplifying business conditions. Since the government released resolution number 1 on the first day of this year, Vietnam's economy has been given another boost to achieve macroeconomic goals for the whole year. One leading factor emphasized throughout the resolution is simplifying administrative procedures and sub-licenses to encourage businesses and people. August the 15th was also the deadline for ministry to submit proposals on how they would do so. So how far have they gone in that process, and what should be done more to facilitate this process? Bizline this week tries to find out. But first, let's take a look at the following clip. Only 15% of business and investment conditions have been cut or simplified since the start of the year, though the deadline set for ministries to submit proposals by the Prime Minister on the 15th of August has passed. So far, only 15.2% of 5,905 procedures have been slashed or simplified, nearly 35% short of the target of 50%. Some ministries have been active in boosting administrative reforms, such as the Ministry of Construction and the Ministry of Industry and Trade. Under Directive 20, the Cabinet had requires business conditions to be actually cut and simplified. Ministries and sectors may not merge several conditions into one or just change their names. They are also required to quarterly report on any change in the number and list of goods subject to specialized inspection, as well as number of business conditions, explaining the costs for that change. In this episode of Bizline, Mr. Phan Đức Hiếu, Vice President of the Central Institute of Economic Management, will give us a deeper insight into what the government and ministries and agencies are doing about this issue. Rất cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình ạ. Xin chào. Ngày 15 tháng 8 vừa qua cũng là thời hạn để rà soát cắt giảm 50% điều kiện kinh doanh theo nghị quyết 01 của Chính phủ năm 2018. Vậy thì ông có thể đưa ra cái nhìn tổng quát về bức tranh cải cách thủ tục hành chính tính tới thời điểm hiện nay? Nhìn vào cái bức tranh tổng thể về cải cách thủ tục hành chính, nâng cao cái chất lượng của môi trường kinh doanh thì có hai cái nhiệm vụ và hai cái tạm gọi là ưu tiên cũng như hai cái trọng tâm của Chính phủ lần này. Cái thứ nhất là chúng ta cải thiện, nâng cao chất lượng môi trường kinh doanh theo cái phương pháp, cách thức và cái bộ chỉ số của Ngân hàng Thế giới mà liên quan đến 10 cái lĩnh vực. Ví dụ như gia nhập thị trường, ví dụ như xin giấy phép xây dựng, ví dụ như xin cấp điện, ví dụ như tiếp cận đất đai, tiếp cận cái tín dụng vân vân. Thì đấy là cái nhóm cải cách thứ nhất, tạm gọi là cái nhóm về cải thiện chỉ số về nâng cao chất lượng của môi trường kinh doanh. Đồng thời với việc đó thì Chính phủ cũng thực hiện một cái ưu tiên cải cách thứ hai, đó là cắt giảm các cái điều kiện kinh doanh. Có nghĩa là chúng ta bãi bỏ đi những cái quy định về điều kiện kinh doanh không hợp lý, không cần thiết mà gây cản trở đến hoạt động kinh doanh. Và ở cái nhiệm vụ này thì Chính phủ cũng đưa ra các cái chỉ tiêu cải cách cũng như các cái giải pháp, biện pháp cải cách rất là cụ thể cho với từng bộ ngành. Ví dụ như vấn đề về nâng cao chất lượng môi trường kinh doanh thì Chính phủ cũng đặt một cái mục tiêu, đó là phấn đấu cái chất lượng môi trường kinh doanh của nước ta bằng cái mức trung bình của 3 nước ASEAN như Thái Lan, Singapore và Malaysia.
Và đối với cái nhiệm vụ về cắt giảm và bãi bỏ các cái điều kiện kinh doanh không hợp lý thì chính phủ cũng đưa ra con số là ít nhất bãi bỏ từ 1/3 đến 1/2 tổng số các điều kiện kinh doanh đang có hiệu lực thi hành và đang áp dụng hiện nay. Và cái ngày 15 tháng 8 là cái ngày mà đây là cái hạn mà chính phủ yêu cầu các bộ ngành có liên quan phải trình được cái dự thảo nghị định, ở trong đó đề xuất bãi bỏ các cái điều kiện kinh doanh mà tạm gọi là không hợp lý, không cần thiết theo đúng cái chỉ tiêu của chính phủ. Thì tính cho đến nay thì hiện nay chỉ có một số ít các bộ đạt được đúng cái chỉ tiêu, tức là đã có cái nghị định, dự thảo cái nghị định ở trong đó xác định cụ thể những cái điều kiện kinh doanh gì được bãi bỏ. Còn lại rất nhiều các bộ hiện nay thì mới dừng lại ở cái giai đoạn tạm gọi là giai đoạn rà soát và xây dựng phương án bãi bỏ cũng như sửa đổi các điều kiện kinh doanh. Theo ông, vướng mắc và trở ngại lớn nhất ở đây là gì ạ? Trong năm vừa rồi thì cũng đã phân tích mổ xẻ rất nhiều những cái nguyên nhân vướng mắc trở ngại. Có thể là các bộ không tích cực, không chủ động. Nào là nguyên nhân vì nếu như chúng ta làm cải cách thủ tục hành chính đồng nghĩa với việc là chúng ta cũng bỏ đi phần nào đó những cái quyền và cái lợi ích mà nó gắn với lại cái việc chúng ta thực hiện các thủ tục hành chính, hay là gắn với cái việc mà chúng ta thực thi quy định pháp luật. Thế rồi nào là năng lực cán bộ của các bộ ngành có thể là chưa đảm nhận hay chưa đáp ứng được cái yêu cầu của công việc, hay là vấn đề cái phạm vi công việc và khối lượng công việc là nhiều. Thì có rất nhiều nguyên nhân đã đưa ra, nhưng tôi cho rằng là tất cả các nguyên nhân đều không thể sử dụng để lý giải cho bất kể một cái sự chậm trễ gì. Vì đây là yêu cầu của chính phủ, và công việc này thì quả thật cũng không phải là chính phủ yêu cầu các bộ ngành làm trong một thời gian rất là ngắn, mà nó xuất phát cái việc này từ cái nghị quyết chính thức của chính phủ đã từ tháng 8 năm 2017. Có lẽ là không nên bàn về nguyên nhân, mà lên bàn về việc là nếu như bộ ngành nào, cơ quan nào mà không thực hiện đúng cái nhiệm vụ được giao thì nên thực hiện đúng cái kỷ luật kỷ cương hành chính để tránh tạo ra một cái tiền lệ xấu. Vâng, bây giờ chúng ta hãy đến với kỳ vọng của các doanh nghiệp. Như chúng ta đã biết thì năm 2017 là năm đột phá trong việc cải cách thủ tục hành chính ở nhiều bộ ngành. Vậy thì theo ông, kết quả này đã đáp ứng được bao nhiêu kỳ vọng của cộng đồng doanh nghiệp? Cá nhân tôi trong cái quá trình tiếp xúc với cộng đồng doanh nghiệp thì thấy rằng là thế này. Cái thứ nhất là cái tác động của cái cải thiện môi trường kinh doanh ở nước ta là có tác động tích cực đến cộng đồng doanh nghiệp. Cộng đồng doanh nghiệp cũng rất nhiều doanh nghiệp cũng cảm nhận rằng cái sự dễ dàng hơn trong việc thực hiện một số cái thủ tục hành chính. Nhưng để hỏi xem thực sự là cái kết quả cải cách đấy đã đáp ứng được, tức là thỏa mãn được cái kỳ vọng của cộng đồng xã hội hay chưa, thì rõ ràng câu trả lời ở đây là chưa. Cộng đồng doanh nghiệp thì họ kỳ vọng một cái sự lớn hơn rất nhiều, một cái sự cải cách ở đây chứ không phải là sự cải thiện, mà thực sự là tạo thuận lợi và thúc đẩy cái hoạt động kinh doanh một cách nhanh chóng. Nếu như chúng ta tiếp xúc với cộng đồng doanh nghiệp thì vấn đề mà được doanh nghiệp tạm gọi là kêu ca, phàn nàn nhiều nhất có lẽ là cái tiếp cận về nguồn lực đất đai. Đó là các cái quy trình thủ tục thuê đất, xin cấp đất và để có được cái mặt bằng để thực hiện sản xuất kinh doanh. Đối với xuất nhập khẩu thì có thể nói rằng là riêng về cái thủ tục kiểm tra chuyên ngành một năm của chúng ta, nó đã tạo ra một cái phí tổn cho xã hội lên đến hàng mười mấy nghìn tỷ, nhiều triệu ngày công. Và như vậy chúng ta hình dung ra đó là chi phí kinh doanh, đương nhiên nó sẽ cộng gộp vào, nó làm gia tăng cái giá sản phẩm cũng như giá dịch vụ. Thì các cái nghiên cứu gần đây chỉ ra cho rằng, tôi lấy ví dụ như thế này, thời gian nhập khẩu và tuân thủ kiểm tra chuyên ngành thì Việt Nam mất đến 76 giờ và cao hơn cái mức trung bình của ASEAN gần 3 lần, là họ chỉ có 28 giờ thì Việt Nam để chiếm đến 76 giờ. Hay là cái thời gian để tuân thủ cái thủ tục về kiểm tra chuyên ngành cho xuất khẩu ấy, của chúng ta cũng là 50 giờ và cao gấp đôi so với mức trung bình của ASEAN, là họ chỉ mất khoảng 25 giờ. Chúng ta hình dung ra rõ ràng tất cả những câu chuyện này thì một lần nữa cũng cho thấy rằng là cái nỗ lực, cái đòi hỏi về cải cách nâng cao chất lượng môi trường kinh doanh, đặc biệt là trong một số lĩnh vực rất cụ thể. Và cái lĩnh vực ví dụ như thuận lợi hóa thương mại đòi hỏi cái nỗ lực rất lớn của các bộ ngành để ít nhất chúng ta có thể cải thiện hơn so với chúng ta, nhưng phải bắt kịp được cái sự ta tạm gọi là cái mức trung bình của các nước. This company exports Vietnamese traditional spices such as peppers, ginger, star anise, and cinnamon to the EU and the Middle East market. Over the past 4 years, the company has been receiving more and more favorable treatment from authorities. However, there are still obstacles in sub-licenses that need to be further improved. Có những đơn hàng chúng tôi khi chuyển sang đến cho khách hàng chỉ mất khoảng 10 đến 12 ngày thôi, nhưng khi chúng tôi làm CO mất khoảng đến 3 tuần. Có những cái CO chúng tôi còn xin hơn cả như thế, đều không được cấp. Các bộ phận và các cán bộ khi nhận hồ sơ của chúng tôi nó không có sự thống nhất về mặt
bổ sung hồ sơ như thế nào. Ví dụ như là có những cái sản phẩm, cùng một sản phẩm, cùng một khách hàng và cùng một nước chúng tôi đi thì đơn hàng trước chúng tôi xin CO rất dễ dàng. Nhưng với những đơn hàng thứ hai khi chúng tôi lên xin CO thì gặp một cán bộ khác và doanh nghiệp phải đi lại khá nhiều lần để có thể xin được một thông từ đó. Such inefficient administrative procedures have caused red tape and bureaucracy at many levels, prompting a more effective deployment of an e-government. Here, technologies are exploited, cutting personnel, and thus every transaction is publicized in a more transparent way. Đó là một cái ban thư ký thực sự mạnh để thúc đẩy và để hỗ trợ cho các bộ có thêm được các cái động lực phải đưa lên điện tử hóa để mà không còn sự gặp mặt giữa công chức với lại doanh nghiệp, thì cái đấy nó cũng được xem xét theo một cái góc độ là nó cũng làm chậm cái tiến trình vừa rồi. Every day, Linhan District in Hanam Province receives up to 70 dossiers processed through its e-government system. Each dossier needs 3 to 5 minutes for being uploaded onto the system and then processed. Businesses and people can keep track of the process through computers or phones. Since the application, the number of documents processed every day by the district authority has tripled. Khi mà thực hiện cái giải quyết cái bộ thủ tục hành chính cũng như cái việc mà cái liên thông nhiều cấp thì cái việc giải quyết thủ tục hành chính nó được tốt hơn. Đối với lãnh đạo thì có thể kiểm tra được toàn bộ cái hồ sơ, tài liệu hoặc là người dân người ta đến đăng ký cũng như là xử lý cái tài liệu của anh em chuyên viên, cán bộ chuyên môn đang làm ở vị trí nào thì chúng ta đều có thể nắm được. Hanam Province has not been alone in developing an e-government. Many localities have successfully applied technology to services like taxes, customs, and business registration. Overall, it is estimated that localities have reduced 40% of the processing time and 80% of costs in printing and paper. Các quy trình giải quyết thủ tục hành chính cho đến cái việc theo dõi các cái hệ thống giải quyết qua các cái hệ thống mạng đều được chúng tôi thực hiện. In addition, the information technology infrastructure between agencies must be synchronized, creating a legal corridor for data processing among the managing agencies on the system. Với hành động cụ thể của các bộ ngành trong việc cải cách thủ tục hành chính trong những năm qua thì ông có nhận định như thế nào về khoảng cách chất lượng, thể chế kinh tế cũng như là môi trường kinh doanh của Việt Nam so với các quốc gia khác trong khu vực ASEAN? Cũng phải thừa nhận rằng là cái chất lượng của môi trường kinh doanh của nước ta là cũng có rất nhiều những cái thay đổi theo cái hướng tích cực. Theo đánh giá của Ngân hàng Thế giới năm vừa rồi, chúng ta cũng có những cái bước thăng hạng chung rất lớn, chúng ta tăng đến 15 hạng. Và hiện nay xếp vào thứ khoảng hơn 80 trong số 189 quốc gia. Thế tuy nhiên nhìn vào sâu chi tiết vào trong cái chất lượng môi trường kinh doanh của chúng ta thì nó có cái sự không đồng đều. Có những lĩnh vực có thể nói là chúng ta cũng rất tốt. Ví dụ như vấn đề về chỉ số về nộp thuế, bảo hiểm xã hội. Chúng ta tăng đến 6, 7, 80 bậc và cắt giảm rất nhiều cái thời gian thủ tục. Nhưng ngược lại thì có những cái thủ tục coi như là gần như đứng cuối trong các cái nhóm xếp hạng quốc gia. Tôi lấy ví dụ như vấn đề về khởi sự kinh doanh. Thì hiện nay cái độ khó về khởi sự kinh doanh của nước ta thì vẫn được xếp thứ 123 trên 189 quốc gia. Hay cái chỉ số về phá sản doanh nghiệp hay chỉ số về thực thi hợp đồng, chúng ta đều xếp ở cái vị trí là rất là kém. Và như vậy nếu như tính trung bình thì hiện nay chúng ta mới có thể gọi là đạt mức trung bình của ASEAN 5. Vậy thì để đạt được mức ASEAN 4 thì chúng ta cần phải làm những gì? Chúng ta phải hình dung là cái câu chuyện cải cách này nó rất là động. Có nghĩa rằng là khi chúng ta cải cách thì không có nghĩa rằng các nước khác họ không cải cách và họ đi tụt lùi. Và thậm chí các nước họ cũng cải cách mạnh hơn chúng ta. Cho nên là nếu như chúng ta, cái nỗ lực của chúng ta cũng chỉ đặt ra là bằng nỗ lực của các nước thì rõ ràng là cái câu chuyện này giống như chạy đua là chúng ta không bao giờ đuổi kịp. Cho nên tôi cho rằng là cái điều quan trọng nhất của chúng ta là để đạt được cái chỉ tiêu về cải cách thì nỗ lực của chúng ta phải gấp đôi, gấp 3, thậm chí phải gấp nhiều lần thì khi đó chúng ta mới có thể bắt kịp được. Cho nên là ở cái câu chuyện này thì tôi cho rằng là riêng ở nước ta thì cái đòi hỏi ở đây và cái nhận thức của các cơ quan có liên quan cho rằng là cái nỗ lực này phải ngày càng lớn. Năm sau phải lớn hơn nhiều lần năm trước. At a national online conference on the promotion of national single window and ASEAN single window, Prime Minister Nguyễn Xuân Phúc asked ministries and localities to take drastic actions in the reforming process. The national one-door mechanism was available 4 years ago,
So far, 11 ministries and sectors have been connected to the mechanism. However, according to Ministry of Finance, a total of 53 administrative procedures have to date connected to the National Single Window mechanism. By the end of this year, an additional 143 administrative procedures will be carried out through the mechanism, raising the total to 196 out of 253. Chúng ta mới thực hiện được có 53 trên 251 cái thủ tục hành chính của 13 cái bộ ngành đưa vào cơ chế một cửa quốc gia. Và kiểm tra chuyên ngành thì chúng ta mới trong 4 năm vừa qua mới giảm được 4.000 cái mặt hàng phải kiểm tra chuyên ngành, từ 82.000 xuống còn 78.000 cái hàng hóa nhập khẩu phải kiểm tra chuyên ngành. Đây cũng là một cái điểm tắc rất là lớn. Meanwhile, the ASEAN Single Window is available for Vietnam businesses since the beginning of this year. Vietnam is one of the first 5 ASEAN countries to exchange Certificate of Origin or CO with other ASEAN countries through this mechanism. Thanks to this, customs clearance at the border gate of Vietnam for exports fell by 3 hours, while cost of each shipment has been reduced by $19, according to the World Bank. Chính phủ ghi nhận biểu dương sự quyết tâm của các bộ Công thương, Giao thông vận tải, Khoa học công nghệ, Nông nghiệp phát triển nông thôn, Y tế trong việc phối hợp với Bộ Tài chính triển khai cơ chế một cửa quốc gia, một cửa ASEAN và tạo thuận lợi thương mại đối với bộ ngành mình được giao. Prime Minister Nguyễn Xuân Phúc also requested the ministries to put more efforts into reducing the rate of specialized inspections from 19 to less than 15%. Vâng, với cái chỉ số khởi sự kinh doanh mà vẫn chưa đạt được chỉ số như là chúng ta mong muốn ấy, thì cái điều này nó cản trở như thế nào trong cái việc khởi nghiệp của các doanh nghiệp? Vì đây cũng là một cái vấn đề mà rất được quan tâm trong thời gian gần đây. Nó có 3 cái tác động. Cái tác động trực tiếp nhất như chúng ta biết là khi mà kéo dài thực hiện thủ tục hành chính thì doanh nghiệp đương nhiên phải tốn kém một cái chi phí. Đó là cái chi phí thời gian anh ta phải bỏ ra để đi lại, chi phí vật chất, thậm chí là tiền xăng xe. Tuy nhiên cái điều này thì có người nói rằng là nó cũng là tốn kém nhưng nó không phải là đáng kể. Nhưng cái tác động thứ hai chúng ta thấy rằng đôi khi nó sẽ làm mất đi một cơ hội kinh doanh của doanh nghiệp và nó tạo ra một cái sự lãng phí. Ví dụ như chúng ta đi thành lập một doanh nghiệp để đi kinh doanh, như ghi nhận của Ngân hàng Thế giới hiện nay, trong một số trường hợp chúng ta mất đến 26 ngày làm việc. Suốt cái thời gian từ lúc chúng ta có ý tưởng, từ bắt đầu chúng ta nộp hồ sơ đến khi chúng ta có thể giao dịch đối với khách hàng, nó kéo dài đến hàng tháng rồi. Vì nếu như chúng ta hoàn thành trong 3 ngày thì chúng ta có thể tiến hành hoạt động kinh doanh ngay và chúng ta có thể có ngay những cái hợp đồng kinh doanh. Và như vậy đó là cái chi phí cơ hội. Đồng thời nữa, cái khoản đầu tư của chúng ta vào thiết lập các hoạt động kinh doanh nó trở nên lãng phí khi chúng ta không có cái quyền, cái cơ hội để kinh doanh, để bù đắp cho những cái chi phí mà chúng ta đã bỏ ra. Và cái tác động thứ ba chúng ta hình dung thấy rằng là xét về mặt thu hút đầu tư nước ngoài, thì giả sử như một nhà đầu tư nước ngoài muốn đầu tư vào Việt Nam mà họ nhìn vào cái bảng so sánh đánh giá về chất lượng môi trường kinh doanh Việt Nam và họ thấy rằng cái thủ tục khởi sự của doanh nghiệp Việt Nam nó khó đến mức nó thậm chí nó nằm ở cái thứ hạng rất thấp, có nghĩa là rất khó trong so với các nước khác, thì rõ ràng cái sự lựa chọn đầu tư kinh doanh của họ sẽ bị ảnh hưởng. Thế như vậy họ sẽ tính đến thế thì ta đầu tư vào Thái Lan trong nhóm những cái quốc gia đứng đầu về môi trường kinh doanh, hay chúng ta đầu tư vào Việt Nam, cái chất lượng môi trường kinh doanh nó ảnh hưởng khá nghiêm trọng và nó gây ra thậm chí những cái thiệt hại vật chất cho các cái doanh nghiệp cũng như các nhà đầu tư, và thậm chí nó làm cho môi trường kinh doanh của Việt Nam kém hấp dẫn hơn. Tiền Giang province has a great advantage in attracting foreign investors to the industry of producing and processing agricultural products. In 2016, foreign investors had to spend a day and a half to have their business registration processed. So far, this work has shortened to half a day of the fattest of the country. This is part of the province's efforts in administrative reforms to attract investment. Đối với Tiền Giang thì thực hiện tốt các ưu đãi đầu tư theo các quy định của nhà nước. Chúng tôi tạo một cái hành lang pháp lý và một cái sự công bằng giữa các nhà đầu tư. Chúng tôi không có phân biệt nhà đầu tư lớn. Over the years, Tiền Giang province has shortened administrative procedures to implement the one-door mechanism, in addition to synchronous investment in transport infrastructure and electricity at industrial zones. Đã nhận được rất nhiều giúp đỡ và ủng hộ từ phía Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang
nói riêng và từ trung ương. Chính như vậy là cũng tạo một cái môi trường thuận lợi cho các nhà đầu tư được hoạt động kinh tế hiệu quả. FDI in the province is currently the fourth largest in the Mekong Delta, contributing to local budgets of more than $85 million annually. The province can be seen as a vivid example for attracting more FDI through simplifying administrative procedures. Người dân và doanh nghiệp là những người được hưởng lợi từ đề án đơn giản hóa thủ tục hành chính. Vậy thì theo ông họ cần phải làm gì để góp phần cùng với chính phủ thực hiện chủ trương này? Thế giờ muốn cải cách thì đôi khi các bộ ngành thậm chí họ cũng rất là lúng túng và họ cũng không nhận thức ra được là cái gì đang cản trở doanh nghiệp. Tuy nhiên doanh nghiệp lại là người nhận thức rõ nhất là trong quá trình thực hiện các cái thủ tục hành chính thì cái khâu nào, cái hồ sơ nào, cái quy trình nào thực sự là bất hợp lý và thực sự là đang cản trở họ. Thế thì cái vai trò của doanh nghiệp và của công dân nó rất quan trọng trong cái việc thực sự phải cởi mở, thực sự phải thẳng thắn và thực sự phải chia sẻ, thậm chí phải kiến nghị các cơ quan có liên quan về tất cả những cái vấn đề vướng mắc một cách thẳng thắn đầy đủ nhất có thể. Thì từ đó các cái cơ quan có liên quan mới có thể thậm chí xác định chính xác hơn, cũng như là có thêm được cái áp lực từ xã hội để thúc đẩy họ. Trong cái trường hợp này thì vai trò của các cái cơ quan đại diện, các hiệp hội ngành nghề là đóng vai trò quan trọng. Hiệp hội doanh nghiệp tích cực chủ động trong vấn đề tìm kiếm các khó khăn vướng mắc và sau đó thì kiến nghị với chính phủ và các cơ quan có liên quan, thì rõ ràng cái kênh đó nó sẽ có hiệu quả hơn. Với nỗ lực cải cách hành chính mạnh mẽ từ chính phủ, vậy thì theo ông cần phải làm gì để có thể giúp nỗ lực này lan tỏa rộng hơn nữa đến các bộ ngành cũng như là địa phương? Chính phủ thì quyết tâm rất lớn và đặc biệt là Thủ tướng Chính phủ. Các cái chỉ đạo của chính phủ cũng như Thủ tướng Chính phủ về cải cách kinh doanh là rất cụ thể, rất rõ ràng, thậm chí tính đến các cái chỉ tiêu có thể đo lường được. Tuy nhiên thì cái thành công của cải cách này nó cũng lại phụ thuộc vào cái sự tích cực chủ động cũng như là cái nỗ lực của các cái cơ quan và được giao trách nhiệm, cụ thể là các bộ ngành và các cơ quan có liên quan. Thế thì làm thế nào để cái cải cách này nó không thành hình thức, nó không thành phong trào, mà thực sự nó là một cái cải cách vì cái lợi ích chung của xã hội và thậm chí cũng là vì lợi ích của chính bộ ngành mình. Như vậy, việc đầu tiên tôi cũng kêu gọi tích cực chủ động và ý thức trách nhiệm của chính những cơ quan mà được giao cái nhiệm vụ thực thi các cái phương án cải cách theo chỉ đạo của chính phủ. Thế tuy nhiên thì nó vẫn có một cái câu chuyện thứ hai, tôi cũng mong muốn chính phủ là thực hiện nghiêm cái kỷ luật kỷ cương hành chính như đã đề ra. Ví dụ như các nghị quyết của chính phủ đều quy cái trách nhiệm. Nếu như không thực hiện đúng cái nhiệm vụ được giao thì người đứng đầu cơ quan tổ chức đó phải chịu trách nhiệm trước chính phủ về mặt khối lượng công việc, về mặt tiến độ công việc, về mặt nội dung công việc. Cái điều đó nó sẽ có tác động ngay cả khi một ai đó chần chừ, một ai đó không muốn làm, thì vì áp lực, vì cái kỷ luật, vì cái trách nhiệm hành chính thì họ cũng phải làm. Thì khi đó tôi cho rằng là cải cách nó mới có thể thực hiện được. Rất cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình. It has been 13 years since the law on enterprises were first introduced and thousands of business conditions have been cut on various fields. However, to further enhance the effectiveness of the works, as well as to better support enterprises, there should be more all-out efforts from government, ministries, and businesses themselves. Business community is optimistic about this, and the authority should also take the steps to respond to their wish. And that also wrap up this edition of BizLine. For more news and updates, please log on to vtv4.vn, our YouTube channel at VTV4Go. Goodbye for now, and thanks for